Bạn có biết tại sao Hứa Thanh lại được mệnh danh là nam chính tu tiên nỗ lực nhất, có thiên phú kinh khủng nhất trong thế giới tu chân hay chưa? Thực ra, chẳng cần giải thích rông dài, chỉ cần nhìn lướt qua quá trình đột phá của hắn là bạn sẽ lập tức có ngay câu trả lời. Hãy thử đặt hắn lên bàn cân cùng hai vị đại lão lừng lẫy của giới tu chân, một Hàn lão ma nổi tiếng thận trọng và một sát thần Vương Lâm nghịch thiên cải mệnh. Ở cột mốc trúc cơ, Hàn Lập của chúng ta chật vật uống thuốc, luyện đan đến năm 25 tuổi mới trúc cơ thành công. Vương Lâm tư chất kém cỏi, trải qua bao biến cố đoạt xá, cũng phải ngoài 30 tuổi mới chạm tay vào cảnh giới này, còn Hứa Thanh, đúng 16 tuổi đã hiên ngang bước vào hàng ngũ trúc cơ. Đến cột mốc kết đan, cả Hàn Lập lẫn Vương Lâm đều phải lăn lộn, trốn chạy khắp nơi, mất lần lượt 120 năm và gần 130 năm cuộc đời mới ngưng tụ được kim đan, còn Hứa Thanh tròn 20 tuổi đã trực tiếp phi thăng kim đan. Và kinh hoàng nhất là mốc Nguyên Anh, Hàn Lập phá kỷ lục tu luyện nhanh nhất thiên nam thời bấy giờ cũng phải mất 217 năm. Vương Lâm ngộ đạo sinh tử, chém giết vô số cũng cần tới 200 năm để ngưng tụ Nguyên Anh. Còn quái vật Hứa Thanh của chúng ta, hắn chỉ mất đúng 20 năm để một tay kết đan, một tay hóa anh. Thanh tiến độ tên lửa này kéo nhanh đến mức khiến cho Hàn Lập ở kế bên nhìn vào cũng phải trầm mặc, còn Vương Lâm chắc cũng phải châm một điếu thuốc mà thở dài ngao ngán, ta quả thực không bằng hắn. Thế nhưng để có được hào quang rực rỡ ấy, mọi chuyện đều phải bắt đầu từ năm 6 tuổi đầy tuyệt vọng. Năm ấy, tàn diện thần linh trên vòng trời lần đầu tiên mở mắt, ánh nhìn quét qua nơi nào, vạn vật hóa cho tàn nơi đó. Để rồi chỉ trong một cái chớp mắt, thành trì nơi Hứa Thanh sinh sống, cả cha mẹ, đại ca lẫn những gì thân thuộc nhất đều hoàn toàn bốc hơi. Giữa vũng bùn máu tàn khốc năm đó, chỉ còn trơ trọi một đứa trẻ 6 tuổi khóc không thành tiếng. Xuất phát điểm này quả thực là độ khó cấp địa ngục, nó cướp đi của hắn tuổi thơ ấm áp, đồng thời ném hắn thẳng vào chế độ sinh tồn tột cùng của tận thế. Sau 7 năm trời lăn lộn giành giật sự sống trong khu ổ chuột hoang phế, ấy thế mà khi Hứa Thanh vừa tròn 13 tuổi, hắn lại phải nghênh đón lần mở mắt thứ hai của thần linh. Lần này, tiểu thành không tan biến nữa mà biến thành một vùng đất cấm ngập tràn tử thi đen kịt cùng những sinh vật dị hóa hung tàn, và một lần nữa, hắn lại là kẻ duy nhất sống sót. Tuy nhiên, chính trong năm định mệnh này, cơ duyên đã mỉm cười khi hắn có được cuốn bí tịch Hải Sơn Quyết cùng viên tử tinh thần bí. Kể từ đây, con đường nghịch thiên cải mệnh của Hứa Thanh chính thức nhấn nút tua nhanh với tốc độ chóng mặt. Đầu tiên là hắn được lôi đội dẫn dắt vào doanh trại thập hoang giả, tự tay chém bay thủ cấp cự giác khuê để đột phá ngưng khí tầng 2. Tiếp sau đó, khi tiến vào khu cấm hái thuốc và bị tiểu đội huyết ảnh tập kích, hắn bị đẩy rơi xuống vực sâu. Thế nhưng, nhờ họa được phúc, hắn hấp thụ được bóng ma thần bí, bứt phá lên ngưng khí tầng 3, rồi quay về quét sạch kẻ thù để trợ lực cho lôi đội. Và rồi, hắn luyện thành Thái Thương Nhất Đao, liên tục đột phá đạt tới ngưng khí tầng 5 đỉnh phong. Đi đến đâu gieo sầu đến đó, từ việc diệt tận gốc tiểu đội huyết ảnh cho đến phóng hỏa thiêu rụi cả Kim Cang Tông. Có thù báo ngay, tuyệt đối không để qua đêm, phong cách hành sự quyết liệt này đã định hình nên một Hứa Thanh cực kỳ ấn tượng, kiệm lời, tàn nhẫn, một khi đã động thủ thì tuyệt đối không nhiều lời. Bước sang tuổi 15, hắn chính thức bái nhập Thất Huyết Đồng. Kể từ đây, chuỗi ngày đua thuyền vượt biển của hắn bắt đầu với tốc độ thăng cấp nhanh như gắn động cơ phản lực. Bởi vì, trong khi người khác phải chật vật vài năm mới lên nổi một tầng, thì hắn chỉ mất đúng 1 năm để liên tục phá vỡ các cảnh giới, đạt tới ngưng khí đại viên mãn ngay tại Hồng Nguyên. Đến năm 16 tuổi, hắn trúc cơ thành công, vươn lên thành điện hạ đệ thất phong. Từ năm 17 đến 19 tuổi, Hứa Thanh vân du khắp Nam Hoàng Châu, thắp sáng mệnh đăng đầu tiên mang tên Thất Sắc Phượng Ngâm Đăng. Chưa dừng lại ở đó, hắn còn cả gan đoạt lấy hoàng cấp công pháp Kim Ô Luyện Vạn Linh ngay trong xe rồng khổng lồ ở Hoàng Cấm, khai mở luôn mệnh đăng thứ hai, Đại Hắc Tán. Có thể nói, hắn lúc này chẳng khác nào một đại lão mắc cấp vừa bước ra khỏi thôn Tân Thủ, sẵn sàng trở lại tông môn để làm nên đại sự. Quả nhiên, ở tuổi 20, hắn bắt đầu chuỗi đại náo làm chấn động toàn bộ Phong Hải quận. Đầu tiên là tại Thất Huyết Đồng, Hứa Thanh khai mở thành công 121 pháp khiếu, thắp sáng 5 đoàn mệnh hỏa để trực tiếp phi thăng kim đan. Sau khi kết đan, tốc độ của hắn càng bùng nổ hơn nữa khi liên tiếp khai mở mười mấy tòa thiên cung. Đặc biệt nhất, tòa thiên cung cuối cùng lại trở thành ngục giam giam giữ ngón tay của thần linh số 1132, tự tay chế tạo thiên kiếp cho chính mình. Thao tác đỉnh chóp này thực sự khiến người nghe phải nổi da gà. Tiếp đó, tại Tiên Cấm, hắn điên cuồng hấp thu thần nguyên, ngưng tụ 8 tôn đạo anh để bước vào Giá Anh. 12 tôn đạo anh đồng loạt cộng hưởng vang dội, dẫn động thiên kiếp, thiên mệnh gia thân, đưa hắn chính thức bước vào Nguyên Anh nhất kiếp. Nguyên Anh tuổi 20, để các bạn dễ hình dung sự vô lý này, trong khi Vương Lâm hay Hàn Lập phải mất đến hơn 2 thế kỷ chịu đủ mọi đắng cay, mưu hèn kế bẩn, lết từng bước một mới, hóa anh thành công, thì Hứa Thanh chỉ mất đúng 7 năm kể từ ngày bước chân vào con đường tu luyện để đạt tới cảnh giới này. Tốc độ của Hứa Thanh vì thế mà được độc giả ví như đường sắt cao tốc của giới tu chân, vừa siêu tốc lại vừa không bao giờ lệch bánh, cũng chẳng bao giờ trễ giờ. Để rồi, khi hắn cùng sư tôn Thất Gia vinh quy bái tổ trở về Thất Huyết Đồng, đó chính là lời minh chứng đanh thép nhất cho câu nói đừng khinh thiếu niên nghèo. Đứa trẻ đáng thương chạy trốn năm nào, nay đã trở thành sự tồn tại sừng sững mà cả tông môn phải ngước nhìn. Ấy thế mà, bước chân của vua cày quốc chưa bao giờ có dấu hiệu dừng lại. Ngoài 20 tuổi, Hứa Thanh đặt chân lên Tế Nguyệt Đại Vực đầy rẫy hiểm nguy. Tại đây, hắn dành nửa năm ròng rã ở Thiên Hỏa Hải chỉ để luyện hóa toàn bộ mệnh đăng tích lũy trước đó thành 5 ngọn Nhật Mộ mệnh đăng cực phẩm, nâng cấp toàn bộ dàn trang bị của mình. Để tích lũy sâu hơn, hắn giải cứu thế tử của chúa tể, lập nên Thanh Linh Đường dưới chân núi Khổ Sinh để trải nghiệm hồng trần và thu thập tình báo. Nhờ sự tích lũy thâm sâu đó, hắn thành công dẫn động mệnh kiếp thứ 3, giúp Tử Nguyệt Nguyên Anh chạm tới thần nguồn, khai sinh ra Tử Nguyệt thần tạng độc nhất vô nhị.
Trong trận đại chiến chấn động toàn bộ vọng cổ đại lục, hắn cả gan hấp thu huyết nhục của Xích Mẫu, khai mở đồng thời 3 tòa thần tạng tiếp theo, vững vàng bước vào linh tạng nhất giai. Chỉ trong vòng 2 năm ngắn ngủi tại Tế Nguyệt, Hứa Thanh từ một nguyên anh nhất kiếp đã bứt phá thẳng lên linh tạng, thậm chí còn nhúng tay vào trận chiến đồ sát một vị thần. Sau đó tại Hoàng Đô Đại Vực, hắn gia nhập Thái học, tự tay ngưng luyện ra 2 triệu hồn ti, đưa lưu phái hẻo lánh dị tiên lưu bay thẳng lên 9 tầng mây, đồng thời nhận được truyền thừa đế kiếm, dựng lên tòa bí tạng thứ 4. Đến năm 36 tuổi, tại đại săn bắn Viêm Nguyệt, hắn một lần nữa đưa tên tuổi của mình vang danh khắp đại lục. Vòng 1 Bàn Sơn, hắn dễ dàng giật ngôi đầu bảng. Vòng 2 tại Sơn Hải Đại Vực, hắn nhận được sự công nhận của Thái cổ hung thú Cửu Anh, hoàn thiện bí tạng thứ 5, đạt tới linh tạng đại viên mãn. Vòng 3 tại Thần Khư, hắn phá vỡ mọi quy luật thông thường, thay vì đi theo lối mòn quy khư truyền thống, hắn tự khai sáng con đường riêng, đúc thành thần khư độc nhất vô nhị để tiến vào quy khư nhất giai. Sự điên rồ đẩy lên đỉnh điểm khi hắn dám nuốt chửng huyết dịch của tàn diện thần linh, khiến thổ nhưỡng bên trong thần khư khắc sâu hàng trăm dấu ấn thần quyền. Đây đâu phải là hack game nữa, đây rõ ràng là trực tiếp can thiệp và sửa đổi luôn mã nguồn cốt lõi của trò chơi rồi. Bước sang tuổi 37, Hứa Thanh rời vọng cổ đại lục, tiến sâu vào tinh không bao la của tinh hoàn thứ 5. Hắn đúc lại tiên thân, dung hợp thất cực quý nhất để thành tựu uẩn thần cảnh. Kể từ đây, đơn vị đo lường tu vi của hắn đã nâng cấp thành giới, hắn chính là uẩn thần thất giới. Những năm tháng tiếp theo ở tinh không, tu vi của Hứa Thanh tiếp tục thăng tiến với tốc độ không tưởng. Hắn ngộ đạo giữa sa mạc thời gian để đạt uẩn thần bát giới, trải qua luân hồi trong bức họa trục thần bí để đạt uẩn thần cửu giới, nắm giữ năng lực chuẩn luật tự định quy tắc. Để rồi liên tiếp sau đó hắn thăng chuẩn tiên trung kỳ, đạt chuẩn tiên hậu kỳ đỉnh phong, trải qua tiếp 5 năm đằng đẵng trong vết nứt thời gian, hắn dung hợp thời không đạo nguyên đạt thập cực viên mãn, chính thức thăng hoa thành hạ tiên và không lâu sau, hắn chạm mốc tiên chủ đỉnh phong ở tuổi 49. Một lần nữa, hãy làm phép so sánh, ở tuổi chưa đầy 50, Hứa Thanh đã đứng trên đỉnh tiên chủ, ngang hàng tiên thần. Trong khi đó, Hàn Lập phải mất tới hơn 10.000 năm tu luyện chảy chật mới phi thăng lên linh giới, rồi tiên giới để thành tựu đạo tổ. Trở về vọng cổ, Hứa Thanh bế quan suốt 20 năm tại Triều Hà Sơn, 10 năm sau khi xuất quan, hắn hoàn tất dung hợp chư đạo, chạm tay vào ngưỡng cửa tiên tôn chí cao vô thượng. Mặc dù đối với hắn chỉ là vài chục năm, nhưng vọng cổ đại lục lúc này đã trôi qua tròn 300 năm lịch sử. Cuối cùng, để triệt tiêu mọi hiểm họa ngầm, Hứa Thanh dứt khoát bước vào sợi dây rốn thần minh dẫn lối đến cõi trung cực. Nhìn lại toàn bộ hành trình vĩ đại của Hứa Thanh, 6 tuổi, gia đình tan nát vì thần linh quét qua. 13 tuổi, chính thức tu tiên, 20 tuổi, thành tựu nguyên anh, 37 tuổi, quy khư đại năng. 49 tuổi, đứng đỉnh tiên chủ. 382 tuổi, tiến vào cõi trung cực tối cao. Thế nhưng, chính cái bảng niên biểu tên lửa này lại đang là ngòi nổ cho một cuộc chiến không hồi kết trong cộng đồng fan tiên hiệp. Nhiều người thẳng thắn chê bai rằng tu tiên kiểu Hứa Thanh thực chất chỉ là một sản phẩm tiên hiệp mì ăn liền, một sự sụp đổ hoàn toàn về nghệ thuật xây dựng nhân vật. Họ đặt câu hỏi, làm sao một kẻ sống sót, nhờ viên tử tinh gánh còng lưng từ bé đến lớn lại có thể chung mâm với một Hàn lão ma tự lực cánh sinh, dùng mưu hèn kế bẩn để đi lên từ phế vật. Làm sao so sánh được với một Vương Lâm đi qua vô số lần diệt môn, nghịch thiên cải mệnh bằng máu và nước mắt. Chẳng lẽ cái gọi là nỗ lực của Hứa Thanh thực chất chỉ là nỗ lực của tác giả Nhĩ Căn trong việc cố gắng nhét bắp vào miệng nhân vật để kịp tiến độ kết truyện? Nhưng ngược lại, phe ủng hộ Hứa Thanh lại lập tức nổi giận, phản pháo, thời đại nào rồi mà còn thích xem kiểu tu tiên khổ sai lết từng bước 100 năm mới lên một cảnh giới. Sự tàn nhẫn bản năng, trí tuệ sinh tồn sắc sảo xuất phát từ khu ổ chuột cùng phong cách hành sự chém trước nói sau của Hứa Thanh hoàn toàn xứng đáng với tốc độ đó. Viên tử tinh tuy mạnh, nhưng nếu rơi vào tay một kẻ nhu nhược thì cũng chỉ là phế phẩm. Hứa Thanh không chỉ mạnh nhờ bốc, hắn mạnh vì hắn dám tàn ác với chính mình. Vậy còn bạn thì sao? Bạn coi Hứa Thanh là tượng đài đỉnh cao của tu tiên thế hệ mới, hay chỉ là một kẻ ăn may nhờ bóc bẩn làm mất đi cái hay, cái chất của thế giới tu chân cổ điển? Hãy để lại ý kiến của bạn dưới phần bình luận nhé! Và đừng quên nhấn follow kênh YouTube Review 5 phút và Review 5 phút Pro để không bỏ lỡ những trận đại chiến tiên hiệp tiếp theo nha!